Hello các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube Gia đình Cá Tráp. Này là ship hàng vào buổi sáng nè, để vào công viên câu cá nè mấy bạn. Nhiều lần mình nói với bạn mấy bạn chưa có hình dung ra làm sao thì trước khi công viên mở cửa thì đã có rất là nhiều người ship hàng nha mấy bạn. Mình đi trước giờ mở cửa 15 phút á mà người ta đã ship trước mình bao nhiêu đó người rồi mấy bạn. Ở phía sau mình vẫn còn mười mấy 20 người nữa mấy bạn. Thì người ta cứ canh giờ gần mở cửa là người ta lại, còn ai mà muốn dành chỗ đẹp á, chỗ câu cá nhiều thì đi sáng sớm trước 5 giờ ha. Thì hôm nay mình dự định sẽ câu cá nục và mình sẽ chia sẻ với các bạn một cách câu cá nục hoàn toàn không mất tiền mồi nha mấy bạn. Không mất tiền mồi chứ không phải là không mất tiền lưỡi câu nha mấy bạn. Lưỡi câu là mình phải sắm rồi ha. Thì hôm nay mình cần phải chuẩn bị cái lưỡi câu này. Cái lưỡi này tên của nó là Jigu Sabiki Shoa, là cái lưỡi dùng để câu sojit đó mấy bạn. Cái lưỡi này trong tiếng Việt gọi là lưỡi rũ lông nha mấy bạn. Trên lưỡi nó hay có gắn kim tuyến với lại lông gà, lông vịt, lông con này con nọ để cho con cá nhầm lẫn nó là cái con mồi. Thì thường người ta sẽ dùng một cái này gọi là cái thẻo ha. Cái thẻo người ta làm sẵn một bộ, nó gồm có 2 lưỡi. Thì ở trên cái lưỡi nó sẽ gắn kim tuyến với lại lông để dành để nó cột phía trước cái con mồi lu rê á. Khi mà mình lu rê thì con cá lớn nó sẽ ăn cái con mồi lu rê bằng sắt của mình, hoặc mồi zit bằng sắt của mình ha. Rồi cái con cá nhỏ giống như một con cá sapa rồi cá nục đồ nó sẽ ăn cái lưỡi câu giả này. Thì cái bộ lưỡi câu này nó gồm có 2 bộ mấy bạn. Giá của nó là 290 mấy yên thì phải ha. Mình mua lâu rồi mình quên này. Đó thì cái này có 2 bộ thì mình sẽ nối 2 cái bộ lưỡi câu này lại với nhau. Thì mỗi một bộ nó chỉ có 2 lưỡi thôi, do đó nó tương đối ngắn ha. Nó cũng có bán loại 5 lưỡi, 6 lưỡi nữa mấy bạn. Nhưng mà cái loại đó thì cái sợi dây trục của nó mấy bạn, nó nhỏ lắm nè. Nó số 2, số 2.5 gì á. Còn mình mua cái loại này á, là cái loại sợi dây trục số 4 ha. Sợi dây thẻo là số 2.5. Thì lỡ có dính được cá cam lớn á mấy bạn, nó cũng không có bị đứt dây trục ha. Sau khi nối 2 cái bộ lưỡi câu vào rồi thì mình sẽ gắn cái con mồi zit nhỏ. Con mồi này là con mồi 20g ha. Ở dưới còn con mồi bên tay phải của mình cầm là 40g á, nó tương đối nặng. Thì mình chỉ cần gắn con mồi 20g thôi mấy bạn. Thì con mồi 20g này ngoài cái tác dụng mà nó làm căng cái thẻo của mình ra thì cái con cá sapa nó cũng ăn được cái con mồi 20g này nữa. Mấy con mồi zit nhỏ nhỏ là cá cam ăn được hết. Thì thông thường mình thấy có nhiều bạn chỉ câu như vậy thôi mấy bạn. Đó, gắn cái thẻo 4 cái lưỡi như vậy hoặc 5 cái lưỡi vào rồi zit là chờ cá ăn thôi mấy bạn. Rồi cứ lặp đi lặp lại cái hành động đó rồi bắt cá thôi. Còn mình thì mình sẽ làm khác ha. Đầu tiên mình sẽ kiếm một con cá trước cái đã ha. Để mình zit mình kiếm con cá trước cái đã. Zit vậy là hơi dính rồi mấy bạn ơi. Vào cái mùa cá sapa thì nó ăn nhại lắm ha. Cứ đi câu vào giấc sáng sớm á thì hay dính lắm. Nó vô cả đàn luôn á. Giật vậy nè. Để xuống rồi cứ quay vô từ từ rồi giật rồi cá sapa mà đi ngang là nó buông lại rồi dính này. Đó. Đơn giản mấy bạn. Đó. Rồi rớt con rồi. Còn có con. Rồi mấy bạn cứ lấy con này mấy bạn cắt thịt nó ra. Đấy, giống như cái này ha. Mấy bạn cắt ra thành từng miếng mỏng bằng cái đầu đũa ăn á. Rồi mấy bạn móc vô trong cái lưỡi câu zit giống như mình móc này ha. Thì cái đặc điểm của con cá sapa là cái thịt nó mềm nhưng mà cái da rất là dai mấy bạn. Và cái mùi tanh của nó rất là nồng. Do đó nếu mà mấy bạn dùng cái thịt cá sapa này nè, mấy bạn móc vô cái lưỡi và mấy bạn câu lại con cá sapa thì nó vừa nhại nè ha, mà nó còn đỡ hao mồi nữa mấy bạn. Tại vì cái da nó dai lắm, cá lại đĩa nó cũng còn y nguyên à, nó không có sức đâu. Đó, thì nó có nhiều ưu điểm nha mấy bạn. Thì mấy bạn câu bằng cái lưỡi zit thông thường á, mấy bạn chỉ zit lên rồi mấy bạn bắt cá bỏ vô thùng rồi lại zit bắt cá bỏ vô thùng á, thì nó lâu lắm mấy bạn ơi. Nó không có nhại bằng là mấy bạn móc cái thịt của con cá sapa vô trong cái lưỡi zit rồi mấy bạn câu. Đó, thì hoàn toàn đâu mất tiền mồi đâu mấy bạn. Mình chỉ tốn tiền mua cái lưỡi câu thôi. Rồi mình mua cái loại tốt á, không có bị oxy hóa về mình xài hoài luôn. Thì con cá sapa này nó ăn tạp lắm mấy bạn ơi. Cái thứ gì nó cũng ăn miễn là bay mùi tanh liên quan tới cá mắm đồ là ăn. Đó, thấy không? Rất là nhạy. Cái mùi tanh thì nó kích thích cái khứu giác của con cá mạnh lắm mấy bạn ơi. Chỉ cần nó bơi ngang là nó quất à. Đó, mấy bạn thấy ai mặc áo xanh không mấy bạn? Thánh móm á mấy bạn. Thánh móm cứ tới mùa cá sapa là miệt mài câu cá sapa suốt ngày luôn. Câu là 10 mấy 20 kg luôn, bằng thịt rồi mà còn 10 mấy 20 kg á. Thánh móm đạo cá sapa. Phát này sao dính có 2 con à. Phát đầu tiên dính được 2 con, rớt 1 con, phát này dính 2 con. Thì phát kế nữa mình sẽ cố gắng mình câu dính 1 con là mình sẽ không có dở lên. Mình sẽ để nó dính ở trong cái lưỡi câu, nó mang cái lưỡi câu nó chạy qua chạy lại mấy bạn. Thì cá sapa này nó càng thấy nhộn nhịp náo nhiệt, nó càng bu lại đông. Thì mình sẽ rê qua rê lại, chừng nào dính được tầm 3 con trở lên mình sẽ dở lên ha.
câu vậy cảm giác rất là phê các bạn. Cái này được 4 lưỡi với lại con mồi dít có một cái lưỡi nữa, là tổng cộng có 5 lưỡi á, mà khó lắm mới câu dính được 5 lưỡi, thường câu dính 3 lưỡi 2 lưỡi. Mình hay lấy cái kẹp này mấy bạn để mình móc, tại vì cầm bằng tay thứ nhất là nó dư tay, và thứ hai là nó cũng trơn mấy bạn. Cái nhớt con cá Sapa nó trơn dữ lắm á, nên là mình lấy tay á, mình cầm lên cứ trật qua trật lại khó móc lắm á. Cứ lấy cái kìm kẹp vô là hết chạy, là móc vô thôi. Còn một miếng da dính trên đây nó tanh tanh là cũng câu dính nè mấy bạn ơi. Nè, mấy cái trên còn da không nè, mình để bên câu luôn cho mấy bạn coi nè. Nó không có nhại bằng nguyên một cục cá mới, nhưng mà nói chung là nó cũng dính, chứ không có chuyện mà mớm. Thì mình câu bằng cái lưỡi không á, không có gắn cá Sapa thì nó lâu dính lắm mấy bạn ơi. Mình giật mỏi tay luôn á, mình chờ mệt nữa, giật mỏi tay mà còn chờ mệt nữa. Còn mà mình móc thịt vô có thịt là dính. Dính đường con rồi mấy bạn ơi, bu nhiều vô, bu nhiều vô, bu nhiều vô, ăn vô, ăn vô, ăn vô, ăn vô. Mấy con rồi, mấy con rồi, 1 hay 2 con. Ê, được 2 con rồi mấy bạn ơi. Trời ơi, tính kiếm 3 con mà, rồi rớt 1 con rồi. Tính kiếm 3 con mà được có 2 con à, nghe nặng nặng. Tại 2 cá này bự mấy bạn ơi, kéo cứ tưởng là 3 con không. Cái đầu gấp cá nó nằm ở bên chỗ thánh mớm mà, cho nên là mình lấy cái kìm này mình kẹp nó cũng hơi lâu mấy bạn. Có cái đầu gấp cá kẹp phát là dính, kẹp phát là dính, còn cái kìm này khó kẹp lắm. Phải kẹp ngay cái đầu nó kìa mới được, còn kẹp ngay cái mình nó trơn ra nó lại rớt. Còn cái kìm nó có nhiều cái gai, nó giống như cái bàn đinh vậy, kẹp vô phát ngay mình nó là hết đường chạy. Còn con nữa, con này tự rớt, con này tự rớt khỏi gỡ cũng đỡ. Câu cá này ớn nhất cái công đoạn mà gỡ cá mấy bạn, nhớt không à, gỡ giơ tay thôi rồi luôn. Lại móc mồi vào và lại câu tiếp thôi mấy bạn ơi. Cái lưỡi nằm ở trên con mồi xít này mình cũng móc mồi luôn mấy bạn. Cái lưỡi này là cái lưỡi to nhất luôn á. Cái lưỡi này không dính thôi, chứ dính là toàn là cá Sapa to không. Con này con nấy to. Cắt một con cá Sapa ra thì câu được tầm khoảng 10 mấy con á mấy bạn. Mình cắt nhuyễn ra thì cắt ra bao nhiêu miếng là bao nhiêu con. Cái đuôi này là cái đuôi của con cá trích, móc cái đuôi này vô luôn. Cá trích câu cá Sapa nhạy lắm mấy bạn. Cá trích mình để nguyên con mình câu cũng dính, con cá trích con bằng ngón tay út dục xuống là dính cá Sapa bự không. Cá Sapa nó nuốt nguyên con cá trích luôn. Cá trích tròn nha, dài dài giống như cá lồng tông bên mình vậy. Phát này nhẹ quá không biết mấy con đây. Trời ơi, có một con mấy bạn ơi. Làm như quăng xa ra ngoài kia nó ít dính mấy bạn ơi, qua gần bờ nó mới dính nhiều. Nó vô cũng có đợt á, nó đi là một bầy đông á, thấy nhộn nhịp náo nhiệt đi ngang là nó bắt đầu nó vây lại, nó đốp, nó rỉa mồi. Mà cái lưỡi không thì mình phải giật mạnh, mình tạo cái action cho nó kích thích nó mới ăn. Có nhiều mồi nữa. Hết mồi rồi. Mấy bạn nhìn mấy cục mồi này nhóc mình cắt cho mình nè, nó cứ đòi cắt con cá Sapa ra, cắt cục nào cục nấy bằng ngón tay cái luôn. Mấy cục này cá đâu có nuốt phá một được đâu, nó phải rỉa hai nát ra rồi vừa miệng nó mới nuốt. Con cá có ăn cái đầu không? Dính có con mà con nhỏ nữa bắt đầu chứ. Đó, bu vô. Ba. Cái gì con? Cá phượng có ăn cái đầu không? Dính con à, thôi bắt đời. Không, nó không có ăn cái đầu được, cái đầu xương không à. Mà Dính con bắt đời. Ừ. Dính con mà anh dễ rớt mồi hết. Chán thiệt. Cái gì? Nó không trơn bằng con cá. Nó sẽ bán trơn lùi hả? Hả, thêm cái là lụm lên. 2 con rồi chắc. Cái này mềm lắm. 2 con rồi hả gì á? Đó lo mạnh rồi, 3-4 con vậy ăn vô đi, lo cho nãy rồi. Chắc 2 con rồi quá. Cá có ăn. Wow. Cá có ăn gỗ không? Không, 3 con luôn. Mà gỗ này mềm lắm. Vỏ mềm lắm hả? Ơi, tự rớt này nè. Tự rớt đỡ rồi. Chỉ có cá Sapa là câu cá Sapa là vô địch. Cái này quá. Của mình á. Là cô đấy cái kìm nè. Kìm nó gấp được không?
Đây bà gấp chưa? Rồi, nè, bỏ đây, đây. Đi học dơ áo hết rồi. Được vô. Ok. Đây, con cài áo được không? Còn đau nữa. Con đang cắt phá. Con cắt phá mà. Sao giờ này trưa lại ăn dữ á? Hại thiệt luôn á. Nó thấy đông vui á, một con dính bắt đầu bù lại phải không? Chứ được 2 con rồi quá. Hài lôi lên không có con nào nữa. Ui vô, thôi 2 con làm đã. Được 2 con thiệt. Ê, 3 con luôn. Nè. Cao cần hả? Nè, để bà đưa cần này cho câu nè. Câu tham lam bây như hợp rồi đó câu. Làm đã hay không còn con nào nữa hợp. Cao cái mồi cá này. Từ từ Cái này, mồi cưới này. Ê, Mồi cưới này. thử cái máy cần câu của ba đây. Mồi cưới này. Chị lấy chơi được con cá cửa. Vâng. Cái gì? Mồi cưới này là cao được con cá cửa. Ừ. Ba con cá vô nè. Thì có xương quay xanh. Ba con cá vô nè. Ừ. Nè. Cái nó để đó ba gắn ra. Từ để bà gắn cho. Bữa nay nhà mình ăn cá Sapa sắp mặn luôn. Ba đưa lên là con gắn được. Con không biết gắn đâu. Để bà gắn cho. Này, trời ơi em biết bự. Không, trưa nay nhà mình ăn cơm sao? Ba có cửa. Nấu cơm chưa? Cơm mình đi siêu thị nữa. Nấu cơm chưa? Cơm hồi sáng vẫn còn nồi đó. Đây bà coi. Ăn sao Rồi móc về đi. Rồi Cam. Cầm chuẩn bị giật nè. Rồi khi mặc áo vậy nắng ăn nó sao trời. Đưa mình cái ngực ra đó. Để gài ngược lại cho nó đi. Chừng nào dính la lên nghe hay. Chắc dính là hả gì vậy? Dưới chưa? Dính rồi nghe từ cực mà. Nè. Thì dính hả? Đúng rồi dính rồi đó. Quay lên con. Dính gì vậy? Dính cá tráp hả? Dính cái như thiệt á. Kéo lên câu bằng lưỡi sabiki và dính cá tráp này mấy bạn ơi. Đây. Đó. Tự cá tráp ốm. Vô. Ủa đâu rồi? Cá này của Hy nha. Đó, kìa. Kéo lên. Ê, trật lắc rồi. Yeah. Cá tráp của Hy nha. Ôi. Bự dữ Hy. Tao wow. Hy sừ gôi quá. Nôm. Ôi. Cô ăn con mồi câu lu rê từ từ. Ăn con mồi lu rê. Dữ thì chứ. Hy câu lu rê bị cá tráp đó. Ăn mồi lu rê hả ơi. Nè. Con nói cái Mồi nào nãy móc cá Sapa coi nào. con nói cái Hay không? con nói Ơi. Ơi. bà Cái gì? con nói cái cửa đó là thức ăn mà. Thì câu lu rê dính cá tráp rồi. Ở dưới cùng của lưỡi sabiki có con mồi lu rê mấy bạn. Hồi nãy trên đây có con cá Sapa nè. Dính về sao chạy được. Nè. Ôi ơi. Dính về có chạy bằng mắt. Đừng dê. Dính chắc nó chồng. Này dính cá cam không biết chạy được chưa, đừng nói cá tráp này. Gì ghê. Chắc lắm. Để ba rửa. Hy sừ gôi quá. Ghê. Màu. Hèn chi. Này, kéo chẳng máu câu luôn hả vậy? Thấy nó quay lại. Nó quay nặng hả? Ôi ơi ảnh à. Thả nó nha. Nó ốm quá, cào ai sầu quá. Này con thấy ốm không? Nè. Ủa sao Hấp hả? Ốm hết rồi hả nè. Ổn lắm hả? Nè. mẹ bố Bắt không hợp? Bắt cá nào? Không á hả? Thả nó đi ơi. Ăn thịt vợ lắm, nó ốm quá. Hiên kéo quá trời hả vậy? Dây số 4 cá có chạy bằng mắt. Uống nước không? Nó bơi đi rồi. Đây mẹ có mua trà nè. Trưa 1 giờ mấy bạn ơi, đói bụng dã man luôn. Mà câu dính nhiều quá nên ghiền câu hoài. Hồi nãy mình có mần một mớ rồi.
Mình làm thịt một mớ rồi, xong đưa vợ về làm đồ ăn trước rồi. Còn cái phần còn lại hồi nãy giờ mình cũng mần gần chết luôn mới xong. Rồi cho mấy bạn coi nè. Đó. Còn như đây chắc mần thịt đồ phân hết chắc còn cả 2 kg đó kìa. Còn 2 kg. Mình cắt đầu hết luôn nè. Cắt đầu hết sạch sẽ. Về đem về nhà rửa lại là vứt vô tủ lạnh thôi. Nói chung là cái trò câu bằng cái thịt cá Sapa này mấy bạn, nó đỡ tốn mồi lắm, không tốt gì hết. Ban đầu chỉ tốn con 2 con tôm để câu được con cá Sapa đầu tiên thôi, rồi xong rồi lấy con cá đó cắt thịt ra là câu là quên sầu lông ghiền luôn. Nó nhạy hơn con tôm rất là nhiều lần mấy bạn. Tôm thì mình bỏ xuống hên xui, chạy qua chạy lại gặp có khi không ăn nữa, nhưng mà câu bằng cái thịt cá Sapa chắc kiểu ống tanh đó mấy bạn. Lấy thịt của nó câu chính nó luôn, nó tanh nó bu dã man dục xuống, dính ít nhất cũng 2 con 3 con, 2 con 3 con chứ 1 con là hiếm. Trường hợp dính con là hiếm dính, nó tanh nó bu lại nhiều lắm. Nói chung là câu cũng đã. Cái này mình cũng thấy người ta câu rồi, do đó là hôm nay mình câu thử, nhưng mà không ngờ hiệu quả nó cũng ngon lành cành đào mấy bạn. Hồi nãy câu nó dính nhiều quá, mình sợ câu về nhiều ăn không hết đó, do đó mình không câu nữa, mình chuyển qua câu cá tráp. Mà cá tráp bữa nay đen quá, bữa nay câu cả một ngày luôn không dính con cá tráp nữa hết. Nhóc mình thì câu cá Sapa, xong rồi ở dưới cùng có gắn con mồi lu rê á, rồi xong rồi giật sao cá tráp đớp luôn. Ủa mồi dít chứ, mồi dít nhỏ, mồi dít đó chắc 5 cm quá, 6 cm gì á, dít xong cá tráp đớp luôn mồi giả đó. 2 thôi chứ. Anh kéo thấy Giang Cổ Lì kéo quá trời không lên, là nghi dính cá lớn này, mẹ nó la lên cái chạy lại coi thấy cá tráp dữ thì chứ, vậy mà cũng kéo lên mặt nước được. Rồi video hôm nay mình xin kết thúc ở đây nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video hay nhớ bấm like và đăng ký kênh giúp mình nha. Bye bye các bạn, hẹn gặp lại ở video kế tiếp.